Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo mã QR code hàng loạt ở trong Excel. Thì hôm trước mình có làm một cái video để hướng dẫn các bạn cách tạo mã QR này rồi, nhưng mà có nhiều bạn comment là tạo không được, tạo không được, và có bạn cũng nói rằng là nếu mà tạo như vậy thì nó lâu. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo hàng loạt luôn các bạn nhé. Đấy, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từng bước một, và các bạn làm đúng theo như mình làm thì các bạn sẽ làm được nhé. Còn nếu mà trường hợp mà các bạn làm sai một bước nào đó thì có thể là sẽ không làm được, thì các bạn cần phải theo dõi kỹ cái clip này để các bạn có thể làm được cái việc đó các bạn nhé. Rồi chúng ta cùng bắt đầu. Rồi, thế thì ví dụ bây giờ đây là chúng ta có một cái đoạn code là mình đã tạo sẵn rồi. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn xem nhé. Đấy, mình sẽ xóa đi, sau đó mình sẽ tạo cho các bạn để các bạn xem. Thì cái nội dung là các bạn sẽ để ở cái cột A này các bạn nhé. Các bạn có thể để nội dung bất kỳ mà các bạn muốn. Đấy, bất kỳ nội dung gì mà các bạn muốn ở cái cột A này các bạn nhé. Đấy, thì sau đó mã QR code sẽ xuất hiện ở bên cột B, và nó ở cái dạng những cái hình ảnh như thế này các bạn nhé. Đấy, nó ở dạng hình ảnh như vậy, đúng không ạ? Đó. Thì sau đó là các bạn có thể là sử dụng nó bằng cách nào đó thì tùy các bạn, đúng không ạ? Đó. Rồi, thế thì mình sẽ xóa cái code này đi. Đấy, xóa cái mã QR code kết quả này đi. Sau đó mình sẽ chạy lại cho các bạn xem là các bạn sẽ thấy nó như thế nào nhé. Mình sẽ nhấn Ctrl G ở trên bàn phím các bạn nhé, để nó hiện cái hộp thoại GoTo, hoặc các bạn nhấn F5 cũng được các bạn nhé. Các bạn sử dụng F5 cũng được. Sau đó các bạn chọn Special, các bạn chọn Object, sau các bạn chọn OK. Thì nó chọn toàn bộ cái object cho các bạn. Thì lúc này mình sẽ phải nhấn Ctrl để mình không có xóa cái nút này. Đấy, mình chọn lại một lần nữa, sau đó mình nhấn Delete trên bàn phím là mình xóa được toàn bộ những cái object nhanh chóng, đúng không ạ? Thế bây giờ mình sẽ chạy lại cái đoạn những cái mã, tạo những cái mã QR cho những cái thông tin ở bên này. Đấy, thì chúng ta đơn giản chúng ta chỉ bấm vào cái nút này thôi. Mình bấm cho các bạn xem này. Đấy, Excel nó đang tạo đấy, các bạn chờ một chút nhé, trong giây lát, cũng nhanh thôi. Đó, các bạn thấy chưa? Đó, rất là nhanh đúng không ạ? Đó. Đấy, nếu mà các bạn khi mà có mã này rồi, các bạn chỉ việc là dùng cái trình để là quét mã, thì các bạn quét mã nó sẽ ra những cái thông tin như thế này. Đó, đúng không ạ? Các bạn có thể thử kiểm tra được luôn nhé. Đó, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn để tạo ra được một cái code để mà tạo được cái mã QR hàng loạt này. Đó. Giả sử bây giờ mình mà viết thêm cái thông tin ở dưới này thì nó cũng sẽ tự động nó tạo cho chúng ta thôi. Đấy, chứ không phải là chỉ có bằng đấy các bạn nhé. Bao nhiêu cũng được luôn, bao nhiêu cũng được, hàng nghìn mã, mấy chục nghìn mã, trăm nghìn mã được luôn nhé các bạn nhé. Nếu các bạn cứ ví dụ là test test 1 đi. Đấy, mình viết thêm là test 1 là thông tin mà chúng ta cần tạo mã, đúng không? Đấy, rồi ví dụ như đây là công ty, mình viết là tên cái gì đấy các bạn hiểu không? Công ty trách nhiệm hữu hạn Mr. Cảnh Excel. Đó, mình ví dụ mình viết thông tin như vậy là cái thông tin mà các bạn cần muốn tạo mã ấy, đúng không? Đó, các bạn viết như vậy. Đấy, thế thì bây giờ mình sẽ phải xóa cái mã cũ đi. Nếu mà mình không xóa thì cũng không sao cả. Nếu mà chúng ta bấm tạo thì nó sẽ tạo ra thêm một cái mã nữa. Đấy, mình không muốn như vậy. Đấy, thì mình sẽ bấm F5 trên bàn phím nhé, để hiện cái hộp thoại GoTo này. Sau đó mình chọn Special, sau đó mình chọn Object, sau đó chọn OK. Mình nhấn giữ Ctrl để không có xóa cái nút tạo này đi các bạn nhé. Mình nhấn Delete trên bàn phím để mình xóa toàn bộ cái mã code đấy. Rồi tiếp theo bây giờ mình bấm tạo mã này, các bạn sẽ nhìn chú ý vào hai cái mình mới thêm đây nhá. Nó cũng sẽ tạo cho chúng ta này. Đó. Rồi, OK, chúng ta bấm vào tạo mã các bạn nhé, bấm vào đây. Cũng nhanh thôi, không lâu các bạn. Đó, các bạn thấy chưa? Đó. Đấy, lập tức là thêm hai cái mã cho hai cái thông tin mà mình vừa nhập vào, mà chúng ta không cần phải làm gì thêm.
đúng không ạ? Chúng ta không cần phải làm gì thêm. Các bạn có thể là thêm hàng loạt ở phía dưới này, đúng không ạ? Hàng nghìn mã, trăm nghìn mã được luôn. Nhưng mà số lượng mã, nếu số lượng thông tin nhiều hơn thì đương nhiên là Excel nó chạy lâu hơn một chút xíu, nhưng mà cũng không lâu lắm đâu các bạn nhé. Đó, thế thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm từng bước một để các bạn có thể làm được cái như thế này, cái mã như thế này các bạn nhé. Rồi, ok. Đó, bạn nào chưa đăng ký kênh nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhá, nhớ bấm nút like để động viên mình nhá các bạn nhé. Đó, rồi thế thì mình sẽ thu cái file Excel này lại, mình sẽ mở một cái file mới hoàn toàn, mình tạo một file Excel mới hoàn toàn. Đấy, mình tạo một file Excel mới. Thế thì bây giờ nhá, file này nó có tên là book 2 này. Đầu tiên nhá, các bạn mở một cái file gì đó ra để mà sử dụng được cái này á, các bạn phải lưu nó ở dưới dạng có thể là chứa được code VBA các bạn nhé. Đó, thì các bạn sẽ vào file này, các bạn vào file, sau đó các bạn chọn Save As, sau đó mình chọn Browse. Đó, mình lưu ở ngoài desktop nhé cho chúng ta dễ thấy. Bây giờ mình sẽ đặt tên file là thực hành tạo mã QA. Đó, mình ghi như vậy nhé để cho chúng ta dễ tìm được cái file đó ngoài desktop nhé. Enter. Rồi, ok, cái file đó đây các bạn nhé, mình thu xuống. Thực hành tạo mã QA đây các bạn nhé. Đó, thực hành tạo mã QA. Rồi, thế cái code mà mình vừa rồi mình viết cho các bạn đó, ứng dụng cho các bạn xem đấy là cái code ở trong cái file này. Bây giờ mình mở lên. Đó, mình có để sẵn ở đây rồi. Đấy, thì sau đó mình sẽ để cái đường link để cho các bạn tải về, các bạn có thể thực hành theo các bạn nhé. Đấy, các bạn có thể thực hành theo. Đó, tất cả những cái gì mà các bạn cần làm để ủng hộ mình chỉ là một cái nút đăng ký nếu các bạn chưa đăng ký kênh và một nút like thôi, chỉ thế thôi. Và bạn comment xuống là có thể là cảm ơn, hoặc các bạn có thể là có vấn đề gì đấy trong quá trình các bạn làm thì các bạn comment xuống nhé. Đó, rồi, ok. Thế thì các bạn sẽ làm như sau. Các bạn cái file mà chúng ta vừa giờ chúng ta lưu đó các bạn nhé. Đấy, nhưng mà các bạn chú ý một cái điểm này, vừa rồi ấy, mình không để ý là mình quên một cái bước như này. Mình phải lưu cái file này ở dưới dạng chứa mã VBA nhé, chứa được code VBA. Thì mình phải chọn vào file này, chọn vào Save As, chọn vào Browse này. Đó, mình sẽ chọn là cái đuôi file là macro enable workbook, hoặc là chọn là Excel binary workbook đều được. Đó, các bạn phải chọn một trong hai cái đuôi file này các bạn nhé. Các bạn phải chọn một trong hai đuôi file đấy. Ví dụ mình chọn là Excel binary workbook, mình bấm vào đây nhé. Đó, sau đó mình vẫn lưu desktop và mình vẫn lưu đúng cái tên đấy. Đấy, đúng tên đấy. Rồi mình chọn là save. Rồi, như vậy là mình đã lưu được cái file này để có thể chứa được code VBA rồi. Đó, thì chúng ta sẽ làm việc cái file này các bạn nhé. Đấy. Rồi, thế thì sau khi mà chúng ta cộng mở được cái file Excel rồi thì chúng ta làm như thế nào? Chúng ta sẽ cần phải có cái thẻ developer này. Đấy, hoặc các bạn có thể nhấn phím Alternate F11 cũng được, nhưng mà để cho dễ thì các bạn lên có cái thẻ developer này. Để mà có nó thì đơn giản lắm các bạn nhé. Ví dụ các bạn đang ở trong thẻ Home, các bạn chuột phải vào trên này, sau đó các bạn chọn Customer Ribbon, các bạn bấm vào đây. Đấy, cái thao tác này mình hướng dẫn rất nhiều, nhưng mà đối với những bạn mà ví dụ là đầu tiên xem cái trường hợp như thế này thì các bạn cũng phải biết cái cách như vậy nhé. Đó, sau đó các bạn để ý vào cái mục này này. Đấy, developer này, các bạn thấy không? Đó, các bạn phải tích chọn nó nhé, các bạn tích vào, sau đó các bạn chọn OK. Thì lúc đấy các bạn sẽ có được cái thẻ developer này cho các bạn, đúng không ạ? Sau đó các bạn bấm vào thẻ developer đấy, sau đó các bạn chọn là Visual Basic. Đấy, thì đây là cái đoạn tạo mã trước đó của mình. Đấy, bởi vì cái file kia mình đang mở, vậy thì mình sẽ đóng cái file này lại. Mình đóng cái file này lại các bạn nhé, mình đóng file này lại để cho chúng ta không có bị gọi là nhầm lẫn, đúng không ạ? Đó. Rồi, sau khi mà chúng ta chọn thẻ developer nhé, chọn thẻ developer này, các bạn chọn Visual Basic, đúng không? Sau đó nhé, các bạn nó sẽ mở ra một cái cửa sổ soạn thảo code như thế này. Thì các bạn sẽ thêm một cái module mới, các bạn chuột phải vào cái phần bên trái này, hoặc là các bạn chọn là Insert trên này cũng được. Sau đó các bạn chọn module,
insert module. Rồi thì lúc này nó có một cái khoảng trắng ở bên này cho chúng ta để chúng ta có thể dán cái code đó vào đây nhé. Rồi sau đó các bạn sẽ quay trở lại cái file mà mình để ở dưới cái đường link video này, các bạn tải về trước, sau đó các bạn mở lên nhé. Mở lên thì sau đó các bạn copy toàn bộ, các bạn để con chuột đây này, sau đó các bạn Ctrl A để các bạn chọn tất cả luôn, sau các bạn chuột phải này, các bạn chọn copy, được chưa? Đấy, sau đó các bạn chọn vào cái file mà chúng ta đang viết code đấy, các bạn chọn vào cái cửa sổ soạn thảo và các bạn chuột phải, các bạn chọn paste để các bạn dán cái code vào đây. Đấy, dán cái code vào đây. Thì các bạn chú ý là như thế này này. Thì cái dữ liệu của chúng ta nó đang ở cái cột đầu tiên của cái sheet 1 các bạn nhé. Đấy, sheet 1 này, các bạn thấy này, sheet 1 nhé. Đấy, sheet 1 là chỗ này. Còn nếu mà trường hợp các bạn muốn sửa mà các bạn muốn viết ở code ở sheet nào đó thì các bạn sẽ thay bằng cái sheet đấy. Được chưa nào? Đó. Còn câu lệnh dòng cuối này được viết theo cái cột A các bạn nhé. Cột A này này. Đấy, cột A. Có nghĩa là cái dữ liệu của các bạn sẽ cần phải là để ở trong cột A thì cái code nó sẽ chạy dựa vào cái dữ liệu ở cột A. Cho nên nếu các bạn muốn sửa thì các bạn phải sửa đây. Đây là sheet mà các bạn cần phải sửa này. Nếu trường hợp mà không phải là sheet 1 thì các bạn phải sửa tương ứng. Sheet 1 là cái này này các bạn này. Cái này này. Đây này. Đó. Sheet 1 là cái đấy các bạn nhé. Rồi tiếp theo là chỗ này là dòng cuối là cột A, tức là cái cột mà chúng ta sẽ chạy mã QA, dữ liệu theo mã QA đấy, được chưa nào? Rồi tiếp theo nhá, còn cái chỗ này là cái từ số 1 cho đến dòng cuối, tức là chúng ta muốn tạo mã QA từ cái dòng số 1 của cột A đấy đến dòng cuối cùng luôn. Nếu các bạn không muốn chạy từ cái dòng số 1, các bạn muốn chạy từ dòng bao nhiêu đến dòng cuối cùng thì các bạn thay số vào đây. Ví dụ các bạn muốn chạy mã từ cái dòng số 5 đến dòng số 10 thôi thì các bạn sẽ viết là dòng số 5 đến dòng số 10 ở đây. Đúng không? Đó, dòng số 5 đến dòng số 10. Đó. Nhưng mà mình để mặc định là chạy từ cái dòng đầu tiên đến dòng cuối cùng. Not round đây là dòng cuối cùng có dữ liệu các bạn nhé. Nếu giả sử các bạn viết con số trực tiếp vào đây thì các bạn cũng không cần phải dùng cái biến not round là cái biến dòng cuối này nữa. Các bạn chỉ cần viết là các bạn chỉ cần chạy code từ dòng cái số bao nhiêu đến dòng số bao nhiêu của cái cột nào đó. Trong tình huống này là cột A. Đúng không? Đó, thì các bạn viết trực tiếp vào đó. Viết trực tiếp vào chỗ này các bạn nhé. Rồi. Còn những thông tin khác thì các bạn không cần phải sửa. Và phía dưới này. Phía dưới này thì các bạn chỗ này nhé. Chỗ này là để là 50 này, chỗ này 50. Mình để kích thước như vậy là kích thước là 50, tức là nếu các bạn để số to á, cái mã QR code nó phải là hình vuông đúng không? Nếu mà trường hợp các bạn để số to thì cái mã nó sẽ to lên. Đấy, nếu mà các bạn để số nhỏ thì nó sẽ nhỏ lên. Cái này các bạn có thể điều chỉnh tùy ý. Vậy thì trong cái đoạn code mà mình sẽ để cho các bạn đây, các bạn có thể sửa thứ nhất là cái sheet nào mà các bạn muốn tạo code, đúng không? Thứ nhất là sheet đó. Thứ hai là các bạn muốn tạo code ở cái sheet nào, ở cái cột nào, đúng không? Đấy, cột nào. Đó, cột nào, cột cụ thể, đúng không ạ? Rồi, thế thì và các bạn muốn chạy từ đâu đến đâu. Đấy. Thì mình nghĩ là mới đầu các bạn cần phải áp dụng đúng theo cái cách mà mình hướng dẫn ở đây. Các bạn phải làm được đã. Sau đó nếu bạn nào có kiến thức về VBA thì các bạn mới sửa được, còn không thì các bạn cũng hơi khó sửa. Các bạn sửa có thể nó sẽ chạy, nó sẽ không còn đúng nữa các bạn nhé. Đó, thì các bạn phải làm chính xác, đúng không? Rồi, đấy thì cái chỗ này để là 50. Thế thôi, đơn giản, đúng không? Rồi sau đó chúng ta lưu cái code này lại, bấm vào đây lưu. Đấy. Rồi. Tiếp theo chúng ta cần có một cái nút để chúng ta bấm, đúng không? Sau khi chạy thì mình đóng cái hộp thoại này. Đấy, đóng hộp thoại lại. Rồi, chúng ta cần phải có một cái nút để chúng ta sẽ khi mà chúng ta bấm vào cái nút đấy là làm Excel nó sẽ tạo code cho chúng ta. Thì chúng ta sẽ vào Insert nhé. Các bạn vào Save để các bạn lấy một cái nút nào đó. Ví dụ mình lấy một cái nút này, mình bấm vào đây, mình vẽ ra. Đấy, mình vẽ một cái nút như vậy. Đó, xong mình có thể là định dạng cho cái nút này cho nó đẹp hơn theo ý chúng ta muốn, ví dụ thế. Giả sử mình chọn vào đây, mình sau đó mình chuột phải, mình chọn Edit Text, mình sẽ viết là tạo mã, đúng không? Tạo mã QR. Đấy, tạo mã QR. Cái này các bạn có thể viết tùy ý thôi, đúng không ạ? Rồi sau đó chúng ta gán cái code của chúng ta vừa giờ ấy, vào đây bằng cách các bạn chuột phải vào cái nút này nhé. Sau đó các bạn sẽ chọn là Assign Mark Row này. Đó, đây,
các bạn nhé. Cái tên mà để chúng ta tạo đây, các bạn chọn vào đây. Sau đó chúng ta ở phía dưới này các bạn sẽ chọn là This Cookbook các bạn nhé. Sau đó các bạn chọn OK. Rồi, thế thì bây giờ chúng ta phải cần có cái nội dung ở đây. Sau đó thì chúng ta mới bấm cái nút này thì nó mới ra được cái mã QR code, đúng không? Thì chúng ta sẽ kéo cái cột này rộng ra một chút. Đó. Thế thì chúng ta sẽ viết nội dung ở đây thôi. Viết nội dung gì tùy ý do chúng ta muốn thôi. Nhưng bởi vì cái hình ảnh, đúng không? Mã QR code nó là một cái hình ảnh thì chúng ta sẽ cần phải là cái ô nó phải rộng một tí, thì mình sẽ cho cái ô nó rộng ra một chút các bạn nhé. Đấy, mình kéo từ đây đến đây này, cho nó rộng ra một chút. Đó, rộng ra như thế. Đó, mình cho nó rộng ra chút, thì cái này chúng ta phải cho nó thu nhỏ lại một chút đấy, đúng không ạ? Rồi, thì mình sẽ viết thông tin ở đây thôi. Ví dụ bây giờ mình viết là đào tạo, đúng không? Đào tạo, tin học, văn phòng. Mình viết thông tin gì là tùy các bạn nhé. Đó, ví dụ thế. Đấy. Rồi là số điện thoại 0358798639. Đó, ví dụ như vậy, số của mình. Đó. Rồi, email. Đấy, Mr. Cảnh Excel a.gmail.com. Đó, ví dụ như thế. Rồi, YouTube, kênh đấy, YouTube 2. Mr. Cảnh Excel. Đó, ví dụ như vậy. Thì các bạn viết thông tin gì tùy các bạn nhé. Đó. Rồi, tiếp theo là gì nhỉ? Tác giả Mr. Cảnh Excel. Được chưa? Ví dụ như vậy, các bạn sẽ ghi đầy đủ thông tin mà các bạn muốn tạo code ở đây. Nhiều hay ít tùy các bạn, đúng không? Thông tin gì cũng được, thông tin của sản phẩm, tên công ty, tên một cái thương hiệu nào đó, các bạn làm tùy ý, các bạn cứ viết đầy đủ xuống đây. Rồi việc của chúng ta tiếp theo là gì? Chúng ta sẽ bấm vào cái nút này để chúng ta kiểm tra xem nó có chạy không nhé, các bạn nhé. Rồi mình bấm chuột vào đây. Rồi nó đang quay, nó đang chạy đây các bạn nhé. Các bạn chờ trong giây lát. Đó, các bạn thấy chưa? Ra ngay lập tức. Đấy. Thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Đó. Đấy. Nếu các bạn có 1000 dòng thì các bạn cũng chỉ làm trong vòng đâu đó là trong vòng 1 phút thôi, là ra ngay lập tức. Chỉ bằng là copy và dán và thế thôi. Không có gì là khó khăn đối với các bạn, đúng không? Đó, thì mình đã làm cho các bạn dễ nhất rồi đấy. Đấy. Mình là Mr. Cảnh Excel. Mình đã hướng dẫn các bạn cách tạo mã QR code hàng loạt ở trong Excel rồi. Hy vọng là cái video này nó giúp ích được cho công việc của nhiều bạn, đúng không? Cái trường hợp mà tạo mã QR code hàng loạt này thì nhiều bạn sẽ cần phải biết nó, đúng không? Đó. Thế thì nếu trường hợp mà các bạn cảm thấy là thích cái video này, các bạn comment xuống phía dưới và để cho mình biết là các bạn quan tâm cái video này, và đừng quên đăng ký kênh nếu các bạn chưa đăng ký kênh, và bấm nút like để mà cho mình động viên, để mình động viên mình để mình có cái động lực để mình làm những cái video khác để cho các bạn, được chưa nào? Đó, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.